Chào các bạn nha. Mình có những đôi dép bị đứt như thế này nha các bạn. Bỏ đi thì quá uổng ha. Hôm nay hướng dẫn các bạn mình có thể sửa nó và đi lại bình thường nha các bạn, rất là chắc chắn luôn. Rồi, cái loại quai dép này các bạn, đây là một cái nhựa cao su nha các bạn. À, chó mèo hay là mình đi lâu ngày nó bị cái sự cố gì đó nó đứt. À, thì cách khắc phục của nó cũng rất là đơn giản luôn nha các bạn. Rồi, mình tiến hành bắt đầu nha các bạn. Thì cái loại nhựa cao su thì các bạn có thể sử dụng nhiệt để cho nó chảy ra nha các bạn. Rồi mình tiến hành làm ha. Rồi, các bạn nhấn nhộ. Đó. Rồi sau đó các bạn sử dụng cái loại chỉ này nha các bạn. Đây là cái loại chỉ rất là bền. Các bạn có thể sử dụng cái loại chỉ này. Đây là cái loại mà người ta dùng để may túi xách các bạn, ba lô túi xách á. Gọi là chỉ sáp nha các bạn. Nó rất là mảnh. Cái sợi của nó thì lớn hơn cái sợi chỉ may vải bình thường ha. Loại này là 0.8 nha các bạn, rất là mảnh và bền, không có đứt được ha. Và nó có độ bóng nha các bạn. Thì có một số nơi người ta gọi là chỉ cước nha các bạn. Đó, các bạn sử dụng cái kim khâu này cho mình. Đó. Cái sợi chỉ này thì có thể sử dụng cái kim nhỏ, các bạn khâu vẫn được nha. Cũng khá rẻ các bạn, mười mấy 20 ngàn cuộn chỉ này thì các bạn có thể làm được rất nhiều việc. Mình có thể mình mua để mình dự trữ làm việc nha các bạn, sửa chữa đồ trong nhà ha. Đó, thì vì cái này nó bằng cao su rất là mềm luôn các bạn, rất là mềm luôn. Các bạn có thể sử dụng kim nhỏ này, các bạn có thể sửa dễ dàng luôn nha các bạn. Rồi cái mối đầu ha, cái mối đầu các bạn thắt lại cho mình. Đó, những cái mối đầu như thế này các bạn thắt lại ha. Rồi các bạn may lần lượt lại thôi. Với cái hay của cái chỉ này các bạn, nó không có bị xoắn, các bạn may rất là dễ luôn. Chắc tay xíu nha các bạn. Cái hay đó, các bạn kéo ấy nó hết xoắn luôn ha.
Rồi các bạn xiên ngang qua bên kia luôn ha. Trường hợp này nó hơi cứng thì các bạn có thể sử dụng cái kìm ha, xiên ngang qua luôn nha các bạn, để khóa luôn ha. Rồi nút cuối thì các bạn thắt nó lại là được ha. Đó, rất là chắc chắn luôn nha các bạn, rất là chắc chắn luôn. Đi không hề đau chân nha các bạn. Đó, các bạn thấy mặt sau này rất là chắc chắn luôn ha, và nó cũng tệp với cái đường chỉ này luôn. Rồi mình chúc các bạn thành công nha. Xin chào tạm biệt các bạn.